Đứa con trai tôi nuôi nấng suốt 18 năm, hóa ra lại là con riêng của chồng và em gái tôi. May đến lúc hấp hối tôi mới biết được bí mật này. Liễu Như Ngọc, tôi phải cảm ơn chị vì đã giúp tôi nuôi con suốt bao năm qua. Ha ha ha, Tống Như Yên cất tiếng cười đắc thắng. Đứng bên cạnh chính là chồng của tôi và đứa con trai tôi đã nuôi 18 năm. Liễu Như Ngọc nhìn bộ mặt đắc ý của gia đình ba người họ. Một ngụm xì dầu phun ra. Khi mở mắt ra lần nữa, Liễu Như Ngọc nhìn thấy bức tường đất loang lổ. Như Ngọc, chẳng qua chỉ là bảo con đổi hôn ước cho Như Yên thôi mà. Sao con lại có thể nghĩ quẩn như vậy chứ? Nghe thấy lời trách móc quen thuộc của mẹ nuôi, tôi giật bắn người kinh hãi. Đây là trọng sinh rồi. Năm đó Tống Như Yên tìm đến nói, hai người bọn họ bị bế nhầm ở bệnh viện. Cô ta mới là đứa trẻ có gia đình thật sự, còn khóc lóc đòi gả cho Thẩm Kiến Quốc. Nhưng cô và Thẩm Kiến Quốc vốn lớn lên bên nhau từ nhỏ, lại sắp sửa kết hôn đến nơi rồi. Làm sao cô có thể đồng ý? Dù cho mẹ nuôi có khóc lóc cầu xin, cô cũng không hề gật đầu. Cuối cùng cô và Thẩm Kiến Quốc vẫn kết hôn. Sau khi cưới, hai người mặn nồng như keo như sơn. Nhưng thời gian trôi qua, bụng của Liễu Như Ngọc mãi vẫn không có động tĩnh gì. Đi bệnh viện kiểm tra, bác sĩ nói đó là vấn đề của cô. Sau đó cô dồn hết tâm trí vào sự nghiệp. Công ty ngày càng lớn mạnh. Ngày hôm đó Thẩm Kiến Quốc bế về một đứa trẻ, nói là nhận nuôi ở viện phúc lợi. Liễu Như Ngọc nhìn đứa bé nhỏ nhắn cũng rất yêu mến, nên đã gật đầu đồng ý. Không ngờ đứa trẻ mình nuôi nấng lại là của Thẩm Kiến Quốc và con trai của Tống Như Yên, đã được sống lại một đời. Vậy thì tôi sẽ tác thành cho hai người. Tống Như Yên đâu? Con tìm Như Yên làm gì? Tống Như Yên không phải muốn đổi hôn ước sao? Bảo em ấy vào đây trả lời tôi vài câu hỏi. Nếu tôi thấy hài lòng thì sẽ cân nhắc. Lưu Hà lập tức đứng dậy. Như Yên, con qua đây một chút. Tống Như Yên đang ăn vụng trong bếp, vội vàng lau miệng rồi đi tới. Tôi mới là con gái nhà họ Lưu. Hôn sự mà nhà họ Tống đã định thì phải để đứa con ruột nhà họ Tống như chị gả đi. Dựa vào cái gì mà Liễu Như Ngọc được gả cho người vừa trẻ, lại có học thức như Thẩm Kiến Quốc, còn mình lại phải gả cho một lão già vợ đã mất, lại còn đèo bồng thêm 3 đứa con. Cô ta không phục, cô ta nhất định phải cướp hôn sự của Liễu Như Ngọc. Người đàn ông nhà họ Tống giới thiệu tên là gì? Con hỏi chuyện này làm gì? Không trả lời thì thôi. Chuyện đổi hôn ước đừng có hòng. Như Yên, con mau nói đi. Như Ngọc nói nếu con trả lời, nó sẽ cân nhắc việc đổi hôn ước. Người đó tên là Vị Mãn. Nước mắt Liễu Như Ngọc lập tức trào ra. Kiếp trước người đàn ông này đã từng xuất hiện bên cạnh mình. Hóa ra duyên phận của hai người đã có từ sớm như vậy. Nếu lúc đó mình đồng ý đổi hôn ước với Tống Như Yên thì hai người đã gặp nhau sớm hơn rồi. Lau đi nước mắt, cô bình tĩnh nhìn mẹ nuôi. Đợi bố về, cả nhà mình cùng ngồi lại nói chuyện. Liễu Đại Phúc từ bên ngoài về. Lưu Hà lập tức kéo ông ấy lại. Một lúc sau, Như Ngọc, con muốn nói gì? Bố đang nghe đây. Con có thể đổi hôn ước với Tống Như Yên, nhưng con có vài điều kiện. Điều kiện gì? Con nói đi. Như Ngọc, nếu có thể. Bố cũng không muốn thế này. Trong mắt bố, con và Như Yên đều là con cái trong nhà. Nhưng Như Yên dù sao cũng đã nuôi dưỡng thay cho bố mẹ ruột con bao nhiêu năm qua. Nó nếu không sớm gả cho Kiến Quốc, một người có lý lịch trong sạch như vậy, thì sẽ bị người ta nhắm vào trong mấy đợt phong trào thôi. Còn con đã ở nhà chúng ta lâu như vậy, rất an toàn, không cần nói mấy chuyện đó nữa. Để con nói điều kiện của mình. Muốn con gả đi thì cho con 500 tệ và 100 cân tem lương thực toàn quốc. Mày mơ à? Mày rời khỏi nhà họ Tống chắc mang theo không ít đồ rồi chứ. Nếu cô không đưa cho tôi thì đúng lúc tôi cũng chẳng muốn đổi hôn ước nữa. Liễu Như Ngọc tỏ vẻ vốn dĩ bản thân cũng chẳng muốn đổi. Lần này Tống Như Yên cuống cuồng thực sự. Tôi đưa là được chứ gì. Điều kiện thứ hai, đổi hộ khẩu của Tống Như Yên và tôi cho nhau. Tôi và nhà họ Liễu sẽ đoạn tuyệt quan hệ. Cô chính là đang tính toán cho tương lai. Có lẽ trong mắt người khác, cô làm vậy là ngu ngốc, nhưng cô có toan tính riêng của mình. Tống Như Yên chỉ mong mau chóng nhập hộ khẩu vào nhà họ Liễu, nên lập tức gật đầu lìa lịa. Liễu Như Ngọc đã đồng ý đổi hôn ước. Tống Như Yên vội vàng chạy ra công xã gọi điện thoại. Diệp Tệ nhận được điện thoại thì vô cùng bất mãn. Tống Như Yên này cũng thật là biết gây chuyện. Tuy nhiên, bà vẫn gọi một cuộc điện thoại đi. Vị Mãn nghe điện thoại xong liền nói với con gái, bố sẽ đi vắng vài ngày, con và các em ở nhà phải nghe lời dì và bà đấy. Chờ bố đón bảo mẫu về, ở nhà sẽ có người chăm sóc các con rồi. Tống Như Yên hớn hở chạy đi tìm Thẩm Kiến Quốc. Cô ta thực lòng rất thích anh ta. Anh Kiến Quốc, anh tốt với em quá. Đợi sau khi chúng ta kết hôn, em nhất định sẽ cùng anh sống thật tốt. Em nói gì cơ? Chúng ta kết hôn? Nhưng người anh muốn lấy là Như Ngọc mà. Như Ngọc sắp gả cho người khác rồi. Anh Kiến Quốc, anh không muốn lấy em sao? Nụ cười trên mặt Thẩm Kiến Quốc bỗng chốc cứng đờ. Em nói cái gì? Như Ngọc định gả cho ai? Anh Kiến Quốc, chuyện em và Như Ngọc bị bế nhầm năm đó chắc anh cũng đã biết rồi nhỉ. Như Ngọc sẽ gả cho người mà bố mẹ nuôi của em sắp xếp.
Thẩm Kiến Quốc nghe xong liền vội vàng chạy đi. Như Ngọc, chuyện này là sao? Như Yên nói em định gả cho người khác. Đúng là tôi định gả cho người khác. Vậy còn tôi thì sao? Thẩm Kiến Quốc, nếu tôi không thể sinh con, anh có còn muốn kết hôn với tôi không? Thẩm Kiến Quốc ngẩn người. Kiến Quốc, tôi không thể sinh con. Chúng ta không thể nào đến với nhau được đâu. Vậy nên chúng ta cứ chấm dứt ở đây đi. Nói xong, cô dứt khoát quay người bỏ đi. Thẩm Kiến Quốc nắm chặt lấy cổ tay cô, đôi mắt đỏ hoe. Như Ngọc, có phải em nhìn trúng người đàn ông khác rồi không? Anh thích nghĩ thế nào thì là thế đó. Nói xong cô gạt tay anh ta ra rồi bước đi. Về đến nhà không thấy bố đâu, chỉ thấy mẹ kế. Vị Mãn chẳng lấy làm lạ, nhưng bà ấy bảo tiền cho anh là vợ mới, chứ không phải bảo mẫu. Anh đứng hình luôn. Thấy anh vẻ mặt kháng cự, Diệp Tệ đành phải khuyên bảo, dù không muốn thì anh cũng nên đi gặp một lần. Nếu thật sự không được thì cứ đưa người ta về làm bảo mẫu. Nếu sau này thấy hợp thì lúc đó đi đăng ký kết hôn. Được rồi, tôi đi gặp thử xem. Diệp Tệ gửi cho Tống Như Yên một bức điện, báo rằng Vị Mãn đang trên đường đến. Tống Như Yên báo tin này cho Liễu Như Ngọc. Liễu Như Ngọc nghe xong mừng rỡ khôn xiết. Vị Mãn vào làng hỏi thăm, cuối cùng cũng tìm thấy nhà Liễu Như Ngọc. Tống Như Yên ra mở cửa, thấy Vị Mãn liền tỏ vẻ cảnh giác. Anh là ai? Tôi là Vị Mãn. Hóa ra đây là lão già đó à? Nghe thấy tiếng động, Liễu Như Ngọc bước ra, nhìn thấy Vị Mãn, mắt cô bỗng rơm rớm nước mắt. Vị Mãn cảm nhận được ánh mắt của cô, trong lòng đầy thắc mắc. Ai trong hai cô muốn làm bảo mẫu? Liễu Như Ngọc tiến lên vài bước. Là tôi, nhưng không phải gả cho anh sao? Tôi chưa có ý định tái hôn. Nếu cô đồng ý làm bảo mẫu thì thu dọn đồ đạc theo tôi đi, còn không muốn thì thôi vậy. Chúng ta nói chuyện chút đi. Cả hai cùng đi vào trong nhà. Vừa vào phòng, ánh mắt cô như dán chặt vào người Vị Mãn. Tại sao anh không muốn tái hôn? Tôi không có tâm trí đó. Anh có chắc là bảo mẫu có thể chăm sóc tốt cho các con của anh không? Và liệu họ có luôn tận tâm với chúng không? Như Ngọc biết một vài bí mật của Vị Mãn. Vị Mãn có một người em gái đã mất cùng bảo mẫu trong một vụ tai nạn. Vì chuyện này, anh ấy đã dằn vặt và hối hận cả đời. Vị Mãn đáp trả một câu, những chuyện này không cần cô lo. Anh sợ sau này em sinh con rồi sẽ đối xử không tốt với mấy đứa con riêng của anh sao? Không phải, tôi còn chưa từng nghĩ đến việc tái hôn, càng không nghĩ xa đến thế. Nói cho anh một bí mật này, thật ra em không thể sinh con. Nếu anh cưới em nhất định sẽ coi mấy đứa con của anh như con ruột của mình. Vị Mãn kinh ngạc nhìn cô ấy. Em đã đi bệnh viện kiểm tra rồi nên mới biết. Nếu không anh nghĩ xem, tại sao em lại cứ muốn theo anh làm mẹ kế chứ? Kết hôn không phải chuyện nhỏ, chúng ta đều cần suy nghĩ thật kỹ. Nhưng anh có thể giúp em một việc trước không? Hãy giả vờ là anh đã đồng ý cưới em. Hoàn cảnh của em ở nhà này rất khó khăn. Vừa nói, cô vừa kể về thân thế của mình một cách cực kỳ thảm thương. Ánh mắt Vị Mãn tràn đầy sự đồng cảm. Được rồi, chỉ là giúp đỡ bằng lời nói thôi nhé. Cô sang bên đó, nhiệm vụ chính vẫn là làm bảo mẫu. Yên tâm, em hiểu mà. Đến khi Liễu Đại Phúc và Lưu Hà nghe tin vội vã trở về thì thấy Như Ngọc đang thu dọn đồ đạc, cùng với Vị Mãn đang ngồi bên cạnh. Anh chính là Vị Mãn sao? Nghe nói anh làm kỹ sư ở Tây Bắc. Anh làm trong ngành nào thế? Địa điểm làm việc cụ thể ở đâu? Lương tháng của anh được bao nhiêu? Dùng được bao nhiêu cân tem lương thực? Phiếu vải, phiếu thịt, phiếu công nghiệp các thứ có nhiều không? Tôi đã đoạn tuyệt quan hệ với cái nhà này rồi. Đây không còn là việc các người cần quan tâm nữa. Liễu Như Ngọc dọn đồ xong, cả hai xách hành lý bước ra khỏi cửa. Lưu Hà không cam tâm đẩy Liễu Đại Phúc một cái. Cứ thế để Như Ngọc đi sao? Thế giờ ông bà phải làm sao? Gọi nó về rồi để Như Yên đi thay. Thế không được, Như Ngọc mà vì Như Yên mà oán hận chúng ta thì khổ. Cứ đợi nó đi bên đó để hôn sự ván đã đóng thuyền đi. Đến lúc đó chúng ta viết thư dỗ dành nó sau. Dẫu sao cũng là đứa con cái nhà mình nuôi dưỡng 20 năm, sao có thể để người khác hưởng lợi dễ dàng như vậy? Đúng vậy, con cái nhà ai mà chẳng cần tiền lễ cưới. Sau này nó nhất định phải bù đắp cho chúng ta. Liễu Như Ngọc và Vị Mãn cuối cùng cũng đi đến công xã. Đang ở bên đường đợi xe vào huyện. Anh trông hành lý nhé, em đi mua ít đồ. Được rồi Như Ngọc. Liễu Như Ngọc ngoảnh lại, liền thấy Thẩm Kiến Quốc đang hầm hầm đi tới. Phụ nữ thật lạ, trai trẻ đẹp trai thì không muốn, lại cứ đâm đầu vào gả cho một người góa vợ. Một lão già dắt theo 3 đứa con. Người trong làng đều bảo đầu óc cô ta có vấn đề rồi. Nhưng chỉ mình cô hiểu rõ. Kiếp trước Thẩm Kiến Quốc trẻ trung hào hoa, lại lén lút qua lại với em gái cô, sinh ra một đứa con riêng. Cô còn bị lừa gạt, nuôi con của bọn họ khôn lớn thành người. Sau khi biết được sự thật, Liễu Như Ngọc đã uất hận đến mức nôn ra xì dâu, sống lại một đời. Liễu Như Ngọc không thèm quay đầu lại mà đi theo Vị Mãn. Như Ngọc, em thật sự muốn đi theo anh ta sao?
Thẩm Kiến Quốc, tôi nghĩ chúng ta đã nói rất rõ ràng rồi. Vậy mấy năm qua của chúng ta là gì? Đau ngắn còn hơn đau dài. Hai chúng ta không có tương lai đâu. Như vậy sẽ tốt cho cả hai. Như Ngọc, những gì em lo lắng anh đều đã tính kỹ rồi. Cho dù em không thể sinh con cũng không sao. Người anh quan tâm là em. Vị Mãn xách đồ đạc nhanh chân bước tới. Nhìn thấy anh ấy, ánh mắt Liễu Như Ngọc hiện lên ý cười. Anh về rồi à? Như Ngọc đã là người của tôi rồi. Anh đừng có làm phiền cô ấy nữa. Đúng lúc này xe vào huyện cũng đã tới. Thẩm Kiến Quốc, anh về đi. Chúng tôi phải đi đây. Liễu Như Ngọc, chắc chắn cô sẽ phải hối hận. Anh kể cho em nghe về 3 đứa nhỏ của anh được không? Em muốn tìm hiểu thêm một chút. Đến nơi rồi còn biết cách chung sống với chúng. Đứa lớn là con gái, tên Tiểu Lan, 7 tuổi. Hai đứa nhỏ đều là con trai. Tên là Tiểu Quân và Tiểu Minh. Một đứa 6 tuổi, một đứa hơn 1 tuổi. Tính cách và sở thích của chúng thì sao? Tiểu Lan hơi nhát và hướng nội. Con bé ít nói, còn Tiểu Quân thì bạo dạn và nghịch ngợm. Nó suốt ngày gây họa thôi. Còn Tiểu Minh giờ vẫn còn nhỏ, nói còn chưa rõ lời, nhưng được cái không hay quấy khóc. Tôi thấy thằng bé cũng khá dễ trông. Chỉ là chăm 3 đứa cùng lúc thì đúng là vất vả. Mấy tháng qua anh ấy cũng nếm đủ mùi khổ cực. Công việc cũng bị ảnh hưởng ít nhiều. Nếu không cũng chẳng vội tìm bảo mẫu như vậy. Còn gì nữa không? Vị Mãn ngẩn người. Trước đây anh ấy chỉ mải mê làm việc. Thời gian ở nhà thực sự ít đến đáng thương. Thôi, không biết thì thôi vậy. Dù sao thì cũng có em đây rồi. Cho em qua đó rồi sẽ từ từ tìm hiểu sau. Đúng là một ông chú trẻ tuổi đơn thuần. Anh ấy chưa nhận ra tầm quan trọng của tình cảm cha con và cả việc giáo dục gia đình nữa. Sau này khi bọn trẻ lớn lên và xảy ra chuyện, mới hối hận tự trách thì đã muộn rồi. Nhưng lần này có cô ở đây, chắc chắn sẽ không thảm như kiếp trước đâu. Nhìn Liễu Như Ngọc, gương mặt xinh đẹp rạng rỡ nụ cười tự tin. Vị Mãn nhất thời bị cuốn hút. Nhận ra mình thất lễ, anh vội vàng quay mặt đi. Nơi biên cương xa xôi, nhà Vị Mãn đón một vị khách không mời. Vị Tiểu Lan đang ở nhà trông em trai Tiểu Minh. Nghe thấy giọng nói quen thuộc của bà ngoại bên ngoài, mặt vị Tiểu Lan trắng bệch. Bố không hề biết. Con bé từng lén nghe thấy bà ngoại và người mẹ đã ra đi từng bàn với nhau, muốn đem em trai Tiểu Minh cho người khác. Giờ bố không có nhà, bà ngoại chắc chắn đến để bắt em trai đi. Cô bé nhất định phải bảo vệ em trai thật tốt. Liễu Như Ngọc và Vị Mãn sau 2 ngày đi đường, cuối cùng cũng đến ga tàu hỏa U Thị. Kỹ sư vị, một thanh niên mặc áo khoác quân đội đang vẫy vẫy cánh tay chen đến trước mặt. Là cậu à Tiểu Chu? Kỹ sư vị, cuối cùng cũng mong được anh về rồi. Bí thư và trưởng xưởng cứ nhắc anh suốt đấy. Thấy Liễu Như Ngọc, mắt Tiểu Chu sáng lên. Vị này là, đây là người nhà tôi. Chưa đợi 2 chữ bảo mẫu thốt ra, Liễu Như Ngọc đã nhanh tay khoác lấy tay Vị Mãn. Tôi là vợ mới của kỹ sư Vị các anh. Chào đồng chí Tiểu Chu. Chào chị dâu, Tiểu Chu. Anh ấy chưa kịp giới thiệu, tôi là Liễu Như Ngọc. Tiểu Chu à, kỹ sư Vị nhà cậu thật là ngại quá đi. Kỹ sư Vị, chị dâu, vậy chúng ta đi thôi. Xe đang đỗ ở bên ngoài. Ra khỏi ga tàu đi đến trước xe. Đó là một chiếc xe gíp lỗ tùng trông rất hoài cổ. Xe chạy được 6-7 tiếng đồng hồ, cuối cùng cũng đến cửa nhà Vị Mãn. Xe vừa dừng, trong nhà có một bóng dáng nhỏ bé chạy ra, lao đến trước mặt Vị Mãn vừa xuống xe, ôm chặt lấy chân anh. Bố, sao giờ bố mới về? Đầu em Tiểu Minh bị bà ngoại đánh đến chảy xi dâu rồi. Có chuyện gì vậy? Bà ngoại muốn đưa Tiểu Minh đi, chị con không cho, bà ngoại liền đánh người. Lúc này chị hàng xóm Trương Cúc đi ra. Kỹ sư Vị, chị dâu, là tôi không chăm sóc tốt cho bọn trẻ. Chị dâu, chuyện này sao có thể trách chị được. Thời gian qua, mấy đứa nhỏ nhà tôi đã làm phiền chị nhiều rồi. Đúng rồi, Tiểu Lan và Tiểu Minh đâu? Ở bên chỗ tôi. Vị Mãn không kịp lấy hành lý, đã nắm tay Tiểu Quân đi vào nhà. Tiểu Chu giúp tôi để hành lý vào trong sân nhé. Tôi cũng qua đó xem sao. Chị dâu cứ yên tâm. Liễu Như Ngọc vội vàng đi theo vào. Tiểu Lan đang ngồi trên giường thấy Vị Mãn xuất hiện, vẻ mặt vô cùng xúc động. Tiểu Lan, bố về rồi. Bố ơi, con xin lỗi, tại con không trông em Tiểu Minh kỹ, để em Tiểu Minh bị thương ở đầu. Không trách con đâu. Tiểu Lan, con đã rất dũng cảm để bảo vệ em. Con nên thấy tự hào mới đúng. Đừng khóc nữa, con là một người chị tốt. Tiểu Lan lau nước mắt, nhìn người lạ vừa xuất hiện trong phòng. Từ nhỏ đến lớn, điều con bé nghe thấy nhiều nhất chính là sự ghét bỏ của mẹ và bà ngoại. Thường ngày chỉ có bố là không vô cớ trách mắng con bé. Không ngờ bây giờ con bé lại được khen ngợi. Liễu Như Ngọc mỉm cười dịu dàng với Tiểu Lan. Tiểu Minh mở mắt ra, thấy bố Vị Mãn đang ở bên giường. Vị Mãn bế nhóc tỉ lên. Chị dâu, cảm ơn chị mấy ngày qua đã chăm sóc bọn trẻ. Tôi đưa chúng về ngay đây. Liễu Như Ngọc chủ động tiến đến trước mặt Tiểu Lan, để dì cõng con. Liễu Như Ngọc cõng Tiểu Lan đi ra ngoài. Trương Cúc sợ Tiểu Lan bị ngã, nên cũng vội vàng đi theo sau. Tiểu Chu nhanh chóng chuyển hành lý vào trong nhà. Kỹ sư Vị, chị Liễu, không còn việc gì nữa thì em đi trả xe đây. Làm phiền cậu quá, Tiểu Chu. Tiểu Chu à, nhà cửa đang bừa bộn chưa kịp dọn dẹp, hôm khác cậu ghé chơi.
Chị sẽ làm món gì đó thật ngon đái cậu. Vâng ạ, Tiểu Chu vui mừng không tả nổi. Cậu ấy vừa đi, Trương Cúc vẫn còn ở trong phòng mới khẽ hỏi kỹ sư vị. Đây là, kỹ sư vị, không phải anh nói đi công tác sao? Sao lại tiện thể đưa một bảo mẫu về thế này? Nhưng cô gái này trông trắng trẻo xinh xắn quá. Nhìn thế nào cũng chẳng giống người đi làm bảo mẫu. Đây là Liễu Như Ngọc, bảo mẫu tôi tìm cho bọn trẻ đấy. Là bảo mẫu thật sao? Trương Cúc tỏ vẻ hơi ngạc nhiên. Liễu Như Ngọc hơi tủi thân giải thích. Chị dâu à, thật ra em là đối tượng xem mắt của anh Vị. Chỉ là tính anh ấy, chị cũng biết rồi đấy, cứng nhắc lắm. Vì chưa làm xong thủ tục nên anh ấy chỉ dám nói em là bảo mẫu thôi. Đến mức đưa cả đối tượng xem mắt về nhà luôn rồi. Thì trong lòng kỹ sư Vị chắc chắn là ưng lắm rồi. Xem ra Tiểu Lan và mấy đứa nhỏ sắp có mẹ kế rồi đây. Ngoại trừ Tiểu Minh vẫn chưa hiểu chuyện, Tiểu Quân và Tiểu Lan đều nhìn về phía Liễu Như Ngọc. Đây chính là người mẹ kế sắp tới sao? Bà ngoại và các dì đều bảo mẹ kế không tốt. Mẹ kế mà đến, mấy chị em mình sẽ trở thành cây cải nhỏ bơ vơ không ai thèm. Con không cần mẹ kế. Mẹ kế đều là người xấu. Nói xong thằng bé liền chạy ra ngoài. Anh lúng túng nhìn Liễu Như Ngọc. Đồng chí Liễu, cô đừng để bụng nhé. Trẻ con không biết gì nên nói bừa thôi. Tôi hiểu cho bọn trẻ mà. Mẹ các cháu vừa mới mất không lâu, bọn trẻ khó chấp nhận cũng là chuyện thường. Vị Mãn vừa gật đầu đồng tình bỗng sững người. Anh ấy đồng ý khi nào chứ? Giọng điệu này cứ như việc cô ấy làm mẹ kế là chuyện đã rồi vậy. Cái cô nàng lém mình này. Tiểu Quân cứ thế chạy đi. Chúng ta không quản sao? Thằng bé không chạy khỏi khu tập thể đâu. Khu tập thể rất an toàn. Không có việc gì nữa thì tôi về trước đây. Hai người chắc cũng mệt rồi, nghỉ ngơi sớm đi. Chị Trương nhấc chân đi ra ngoài. Nhưng Ngọc nhanh tay lẹ mắt, lấy trong túi ra một nắm đồ nhét cho chị ấy. Đây là đồ sau khi xuống tàu, cô và Vị Mãn đã đi mua ở công xã. Ôi, tôi không lấy đâu. Để lại cho Tiểu Lan và mấy đứa nhỏ ăn đi. Chị giúp trông bọn trẻ lâu như thế. Chẳng lẽ chút đồ này lại không xứng sao? Nói vậy là khách sáo quá rồi. Thấy Liễu Như Ngọc giả vờ giận dỗi, Trương Cúc mới ngại ngùng nhận lấy. Chị à, khi nào rảnh em sẽ sang tìm chị. Được. Trương Cúc lại thêm phần thiện cảm với Liễu Như Ngọc, cười híp mắt rời đi. Kẹo, ăn kẹo. Tiểu Minh vỗ đôi tay nhỏ hét lên. Lúc Liễu Như Ngọc nhét đồ cho Trương Cúc, cái thằng bé này đã nhìn ra rồi. Liễu Như Ngọc ân cần lấy một viên kẹo sữa, bóc vỏ rồi nhét vào miệng thằng bé. Lại lấy thêm mấy viên kẹo nhét vào tay Tiểu Lan. Tiểu Lan được cho kẹo thì ngẩn người. Trước đây trong nhà có kẹo, mẹ cũng chỉ chia cho hai đứa em trai ăn. Tiểu Lan, con kể kỹ cho bố nghe chuyện bà ngoại là thế nào. Hôm đó Tôn bà Tử, bà ngoại Tiểu Lan đến đúng như nỗi lo lắm của cô bé. Bà ta thực sự định đến cướp lấy cháu ngoại Tiểu Minh để em trai không bị bắt đi. Tiểu Lan đã ôm chặt lấy em. Tôn bà Tử liền trực tiếp tác động vật lý với Tiểu Lan. Trong lúc giằng co vùng đầu cũng bị chảy xi râu. May mà lúc Tôn bà Tử bế Tiểu Minh định đi ra ngoài, Trương Cúc nghe thấy tiếng động liền chạy tới. Tôn bà Tử vội vàng nói với Trương Cúc, đây là chuyện riêng của nhà chúng tôi, không mượn người ngoài như cô phải lo. Vị Mãn tức giận nắm chặt đôi nắm đấm. Các bác hàng xóm chạy tới, không cho bà ngoại mang Tiểu Minh đi. Bà ngoại mới chịu rời đi. Vị Mãn, bà mẹ vợ này của anh khó nhằn thật đấy. Vị Mãn vẻ mặt có chút ngại ngùng. Anh ấy cái gì cũng tốt, chỉ là hơi để tâm đến thể diện của đàn ông. Nhưng mọi người cứ yên tâm, sau này nhà này có tôi ở đây rồi, không ai có thể khiến chúng ta chịu thiệt thòi đâu. Khẩu khí cũng không nhỏ nhỉ, tôi có làm được hay không? Cứ chờ xem là biết. Con trai vốn được chiều chuộng từ nhỏ, trong nhà có đồ gì ngon đều vào miệng cậu bé trước. Còn chị gái chỉ có thể đứng một bên nhìn thèm thuồng. Thậm chí khi cãi nhau với chị, dù có là lỗi của cậu bé, người bị mắng luôn luôn là chị gái. Cậu bé luôn thấy mọi thứ trong nhà là của mình. Chị gái nhường mình là chuyện đương nhiên. Bố thương mình cũng là lẽ thường tình. Nhưng sau khi Liễu Như Ngọc đến, mọi thứ đã thay đổi. Cậu bé dỗi bỏ chạy khỏi nhà, bố cũng không còn đi tìm cậu bé nữa. Tiểu Quân đứng dưới gốc cây hay chơi đùa, gương mặt nhỏ tức giận phồng mang trợn má. Đồ đàn bà xấu xa, con không thèm bà ta làm mẹ đâu. Vừa mắng bà ta, vừa ngoái đầu nhìn về hướng nhà, trong lòng thầm mong đợi điều gì đó. Nhưng cậu bé đã đợi rất lâu mà vẫn không thấy ai đến tìm mình cả. Trong lòng cảm thấy vô cùng ấm ức. Có mẹ kế rồi, bố thật sự không cần con nữa sao? Liễu Như Ngọc đã nấu cơm xong, thấy trời bên ngoài đã tối mịt mà vẫn chưa thấy Tiểu Quân về. Trong lòng không khỏi lo lắng. Tiểu Lan, dì trông Tiểu Minh cho, con ra ngoài tìm Tiểu Quân một chút đi, bảo em về ăn cơm. Hiện tại thằng bé vẫn chưa quen khu tập thể, hơn nữa có thể thấy Tiểu Quân rất bài xích cô. Lại có lẽ để chị cả như Tiểu Lan đi gọi sẽ tốt hơn. Dạ vâng ạ. Tìm qua vài nơi, Tiểu Lan cuối cùng cũng tìm thấy người. Thấy chị xuất hiện, Tiểu Quân vội vàng lau nước mắt. Tiểu Quân, về nhà ăn cơm thôi.
Ai nấu thế? Là người gì mới đến kia à? Em không ăn, bà ta là người xấu. Tiểu Quân, chị thấy gì ấy không xấu đến thế đâu. Bên ngoài lạnh thế này, chẳng lẽ em định không về nhà mãi sao? Tiểu Lan có chút sốt ruột. Nhỡ bị lạnh hỏng người thì làm sao, dù trời đã tối. Cô bé vẫn thấy vệt nước mũi trắng dưới mũi em trai. Em về nhà của mình, chứ không phải vì bà ta. Được rồi, chị biết rồi. Nghe thấy tiếng động trong sân, Liễu Như Ngọc bế Tiểu Minh đứng dậy. Tiểu Lan và Tiểu Quân bước vào cửa. Về rồi à, rửa tay rồi vào ăn cơm đi. Tiểu Quân bướng bỉnh, cố gắng không nhìn cô. Liễu Như Ngọc cũng chẳng buồn để tâm đến nó. Vị Mãn, cậu đã đưa người ta về đây rồi. Chắc chắn là không định kết hôn với cô ấy sao? Tôi nghe Tiểu Chu báo cáo rồi. Cậu phải nhớ vị trí của mình rất quan trọng. Công việc vô cùng hệ trọng, không được để xảy ra sai sót. Tiểu Chu đã báo cáo rõ với bí thư rồi. Tôi không bảo là không kết hôn, tôi biết công việc của mình rất quan trọng, nên mới càng phải thận trọng hơn. Cứ tiến hành thẩm tra chính trị với Liễu Như Ngọc trước đã. Đợi cô ấy vượt qua rồi hãy tính tiếp. Cậu đưa thông tin cá nhân của cô ấy cho tôi. Tôi sẽ cho người đi kiểm tra. Cậu đi vắng mấy ngày rồi, hôm nay đừng có tăng ca làm việc nữa. Đồng chí Liễu Như Ngọc mới chân ướt chân rào đến. Cậu nỡ để con gái nhà người ta ở nhà một mình sao? Nghe nhắc đến đây, Vị Mãn thực sự có chút lo lắng. Không biết Liễu Như Ngọc có chăm sóc được 3 đứa nhỏ không? Sau đó anh chào bí thư rồi vội vàng chạy về nhà. Liễu Như Ngọc và Tiểu Lan, Tiểu Minh đã ăn cơm xong rồi. Còn Tiểu Quân thì dỗi không chịu ăn. Liễu Như Ngọc cũng chẳng thèm chiều nó. Vừa thấy Vị Mãn bước vào cửa, Tiểu Quân liền lao tới, ôm lấy chân bố khóc lóc mách lẻo. Bố ơi, người đàn bà xấu xa này muốn bỏ đói con. Chuyện này rốt cuộc là sao? Tôi nấu cơm xong có gọi nó ăn, tại nó bướng bỉnh không chịu ăn cơm tôi nấu thôi. Bố ơi, gì ấy nói điều đấy. Tiểu Quân hậm hực nhìn chằm chằm Liễu Như Ngọc. Vị Mãn liền nhìn sang con gái. Tiểu Lan, con nói đi, có gọi Tiểu Quân không? Là em ấy không chịu ăn ạ. Tiểu Quân, nói dối là không tốt, xin lỗi gì ngay. Con có xin lỗi không? Thấy ánh mắt của bố ngày càng nghiêm khắc, Tiểu Quân khóc lóc chạy vào phòng ngủ. Vị Mãn nhìn Liễu Như Ngọc đầy ái ngại. Cô đừng để bụng nhé, tôi sẽ dạy bảo nó cẩn thận. Tôi không sao, không đổ oan cho tôi là được. Chồng chị Trương Cúc nhà bên cũng đã về. Nghe thấy tiếng Tiểu Quân gào khóc, anh ta có chút lo lắng. Có cần sang xem thử không? Tôi thấy đồng chí Liễu không giống người xấu. Anh Vị cũng về rồi, chúng ta đừng xen vào thì hơn. Hàng xóm phía bên kia nghe thấy động tĩnh, liền buông lời mỉa mai. Xem bà mẹ cái này kìa, mới ngày đầu về mà đã âm ý thế này rồi. Mấy đứa nhỏ này sau này tha hồ mà khủ. Tôi thấy lương thực trong tủ không còn nhiều, cũng chẳng có rau cỏ gì. Số tem lương thực còn lại trong nhà, còn cả sổ thực phẩm phụ nữa. Anh đưa cho em đi, sau này để em xem rồi mua cho tốt. Để tôi lấy cho cô. Tiểu Lan và Tiểu Minh đang chơi đùa vui vẻ bên cạnh. Liễu Như Ngọc đi tới. Tiểu Lan đã đi học chưa? Chưa ạ, không phải con đã hơn 7 tuổi rồi sao? Vẫn chưa từng được đi học. Bà ngoại nói con gái không cần đi học sớm như vậy. Đợi khi Tiểu Quân đi học, con sẽ đi cùng em ấy. Con có thể chăm sóc em ấy nữa. Hóa ra con là bảo mẫu dự phòng cho em trai Tiểu Quân à? Liễu Như Ngọc nghe mà tức đầy bụng. Thế còn bố mẹ con thì sao? Họ cũng không quản à? Mẹ nghe lời bà ngoại. Con đừng sợ. Ý con là bố không biết chuyện này. Cái gì mà gọi là không biết? Anh ấy không quan tâm đến chuyện đi học của con sao? Không phải đâu ạ. Bố có hỏi nhưng con bảo là con không muốn đi. Tại sao con lại nói như vậy? Mẹ bảo con nói như thế ạ. Mẹ kiểu gì vậy không biết? Ai không biết? Lại cứ tưởng Tiểu Lan là nhặt từ bên ngoài về. Không phải con gái ruột cơ đấy. Vị Mãn vừa đi ra thì thấy Liễu Như Ngọc và con gái đang chụm đầu vào nhau, thì thầm to nhỏ. Anh nhớ mày hỏi, hai người đang nói chuyện gì thế? Tiểu Lan giật bắn mình, cực kỳ chột dạ, cảm giác như mình vừa mới nói xấu bố. Với mẹ kế mới đến rất nhiều. Liễu Như Ngọc thì chẳng hề chột dạ. Không phải anh định lấy tem lương thực và sổ thực phẩm cho em sao? Đi theo tôi. Liễu Như Ngọc đi theo anh vào phòng ngủ. Hết Tết khai giảng thì cho Tiểu Lan đi học nhé. Tiểu Lan chịu đi học rồi sao? Con bé lúc nào cũng muốn đi, chỉ là anh không biết thôi. Trước đây là do bà mẹ vợ tốt của anh không muốn cho Tiểu Lan đi học. Người vợ hiền của anh cũng chọn cách dung túng. Họ không dám để cho anh biết, cứ để Tiểu Lan nói dối lừa anh rằng con bé không muốn đi. Tôi không phải cố ý nói xấu một người đã ra đi đâu. Đây đều là do chính Tiểu Lan nói đấy. Vị Mãn cau mày, nghĩ đến việc dạo này dần thấy rõ bộ mặt thật của mẹ vợ. Anh lập tức tin lời Liễu Như Ngọc đến 7-8 phần. Nhưng khai giảng là vào học kỳ sau rồi. Em biết mà, trước khi khai giảng em sẽ ở nhà bổ túc cho Tiểu Lan. Anh im lặng vài giây, nhìn Liễu Như Ngọc, trong lòng có chút phức tạp. Một mặt vẫn còn đề phòng cô, mặt khác lại thấy cô đối với bọn trẻ là thật lòng. Vị Mãn lôi sổ thực phẩm phụ ra, lại lấy thêm số tem lương thực còn dư trong nhà, đưa tất cả cho Liễu Như Ngọc. Liễu Như Ngọc mở sổ thực phẩm phụ ra lật xem. Định mức trong sổ thực phẩm tháng này của nhà mình dùng hết rồi. Ái cha, nhắc đến chuyện này Vị Mãn có chút lúng túng. Một phần là bị mẹ vợ lấy đi rồi, một phần là Tiểu Quân suốt ngày đòi hỏi, muốn ăn cái này muốn ăn cái kia.
nên anh đã dùng hết rồi. Thấy anh lúng túng, Liễu Như Ngọc mỉm cười. Được rồi, anh phụ trách nỗ lực kiếm tiền. Những việc này cứ giao cho em đi. Có em ở đây, sẽ không để mọi người chịu thiệt đâu. Cảm ơn, làm phiền em quá. Sao hả? Có phải thấy em rất hiền thục không? Hay là chúng ta mau đi đăng ký kết hôn đi? Mây mơ, cái này không thể gộp là một được. Ngày hôm sau, Tiểu Quân tự mình chạy ra ngoài tìm bạn bè chơi. Liễu Như Ngọc chuẩn bị ra ngoài mua ít thực phẩm cho nhà. Cô chỉ mang theo tem lương thực và tiền. Đến cửa hàng thực phẩm phụ đằng kia xem có thể đổi được loại phiếu hay món đồ nào khác không. Tiểu Lan, con muốn đi cửa hàng thực phẩm với dì hay ở nhà? Con ở nhà trông em ạ. Nếu con muốn đi thì đi cùng luôn. Tiểu Lan ngẩn người, không trả lời ngay. Liễu Như Ngọc cũng không đợi con bé trả lời, bế Tiểu Minh lên rồi xách giỏ ra cửa. Đi thôi. Vị Mãn vừa hưởng sáng đã vội vàng rời đi. Vừa đến văn phòng đã bị một nhóm người vây quanh hóng hớt. Kỹ sư Vị, quầng thâm mắt của anh rõ thế này. Đêm qua mệt lắm đúng không? Hả? Đừng nói bừa, kỹ sư Vị, bọn tôi đều là người từng trải mà. Tôi hiểu, nhưng thật sự không có đâu. Chúng tôi còn chưa đăng ký kết hôn nữa, sao có thể chứ? Trong lòng anh cảm thấy hơi khó xử, vừa không muốn mọi người hiểu lầm Liễu Như Ngọc, lại chẳng tiện giải thích quá chi tiết chuyện trong nhà. Kỹ sư Vị, tôi nghe Tiểu Chu nói, vợ sắp cưới của anh trông rất xinh đẹp. Anh đúng là có phúc mà. Cô ấy vẫn chưa phải là vợ tôi, chỉ là tôi mời về để giúp chăm sóc mấy đứa nhỏ thôi. Yên tâm đi, bọn tôi hiểu mà. Khi nào uống rượu mừng thì đừng quên gọi tôi nhé.